Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Chào mừng mọi người đã đến với kênh chia sẻ kinh nghiệm làm vườn. Video hôm nay mình xin chia sẻ đến với các bạn cách trồng rau cải mầm đơn giản, không cần nắng cũng không cần đất. Với cách trồng rau mầm này thì mình cũng được một người em có kinh nghiệm trồng rau mầm chia sẻ lại. Em có một trang trại trồng rau mầm và bán hạt giống các loại cải mầm. Trong video hôm nay thì mình xin chia sẻ đến với các bạn từ khâu trộn giá thể, ngâm ủ hạt giống và chăm sóc cây rau mầm từ nhỏ cho đến khi thu hoạch luôn nha. Và sau khi thu hoạch xong thì mình chia sẻ với các bạn cách xử lý giá thể để trồng vụ tiếp theo nha các bạn. Trong video hôm nay thì mình chia sẻ đến với các bạn cách trồng mầm củ cải đỏ và mầm củ cải trắng. Trong tô màu đen là hạt củ cải đỏ, còn trong tô màu trắng là hạt củ cải trắng. Đầu tiên thì mình sẽ đi pha nước 2 sôi 3 lạnh để ngâm ủ hạt. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào trong tô là 2 chén nước sôi và 3 chén nước lạnh. 2 chén nước sôi pha với 3 chén nước lạnh sẽ cho ra một tô nước hơi nóng, nóng hơn nước mình tắm một chút xíu nha các bạn. Sau khi pha nước xong thì mình cho hạt củ cải đỏ vào ngâm luôn. Rồi mình lấy cái muỗng mình khuấy lên để cho hạt củ cải được chìm xuống dưới. Hạt nào chìm xuống dưới là hạt chất lượng, còn những cái hạt lép, hạt hư nó sẽ bị nổi lên trên. Rồi với củ cải trắng mình cũng ngâm tương tự y như củ cải đỏ luôn nha. Rồi bây giờ mình sẽ để 2 tô hạt giống ở đây và ngâm khoảng 8 giờ đồng hồ. Và đây là 2 tô hạt giống sau khi mình ngâm được 8 giờ đồng hồ. Bây giờ mình sẽ đổ hạt giống ra và ủ trong khăn để cho hạt được nảy mầm nha. Rồi ở đây mình có chuẩn bị 2 miếng vải để ủ hạt. Các bạn có thể thay thế bằng 2 miếng khăn cũng được nha. Rồi còn cái tô nước này thì mình sẽ đổ bỏ đi. Trước khi đổ bỏ thì các bạn nhớ nhúng cho cái vải ủ này được ướt hết luôn nha. Mình chỉ nhúng cho miếng vải nó ướt hết thôi chứ không có cho nước đọng bên trong cái khăn ủ này nha các bạn. Và mình sẽ đổ hết nước trong tô bỏ đi và mình cho lại hạt giống vào trong tô này để ủ. Hạt giống sau khi ngâm 8 giờ đồng hồ thì đã ngậm no nước và trong khăn ủ cũng đã có độ ẩm rồi. Cho nên trong tô mình không có cho đọng nước trong tô nha. Hạt giống mà bị đọng nước thì sẽ bị úng nha các bạn. Rồi cuối cùng mình sẽ lấy 2 cái dĩa hoặc là bao ni lông mình trùm lên trên để giữ độ ẩm cho khăn ươm không có bị khô nha. Hạt giống sau khi mình ủ được một đêm rồi, bây giờ mình mở ra xem coi hạt giống đã nảy mầm chưa. Sau khi ủ được một đêm thì mình phải thường xuyên thăm chừng coi hạt giống mình đã nảy mầm chưa. Vì những nơi có khí hậu nóng thì hạt giống sẽ nảy mầm nhanh hơn so với khí hậu lạnh. Và đây là hạt củ cải đỏ sau khi mình ủ trong khăn ẩm một đêm. Hạt bây giờ đã nứt nanh và nhú mầm trắng như vậy rồi. Khi thấy hạt giống vừa nhú mầm trắng như vậy thì mình sẽ mang đi gieo luôn, không có để lâu hơn. Khi mình để lâu hơn thì hạt giống sẽ mọc mầm dài ra. Lúc mình gieo thì rất là dễ bị gãy mầm nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi trộn giá thể để gieo hạt. Trong lúc trộn giá thể thì mình sẽ đậy hạt cải lại. Mình đậy như vậy để cho hạt cải được giữ ẩm và mầm hạt cải không có bị khô. Để trộn giá thể trồng cải mầm thì mình cần có 70% mùn dừa đã qua xử lý cộng với 30% tro trấu. Mùn dừa để trộn giá thể trồng rau mầm thì các bạn nhớ mua cái loại mùn dừa đã xay mịn như vậy và phải được xử lý chát mình mới trồng cải mầm được nha. Hoặc là các bạn mua sơ dừa về xử lý chát xong rồi ủ cho hoai một y như vậy rồi mình mang đi trồng cải mầm cũng được. Đây là bao bì của gói giá thể mùn dừa mình đang dùng. Các bạn có thể thay thế bằng loại khác cũng được chứ không nhất thiết phải dùng loại giống y như mình. Nhưng nhớ là cái mùn dừa để trồng rau mầm thì các bạn nhớ mua loại đã qua xử lý nha. Còn đây là bao tro trấu hay còn gọi là trấu hung. Tro trấu này thì mình dùng loại nào cũng được nha. Rồi bây giờ mình tiến hành đi trộn giá thể luôn nha các bạn.
Đầu tiên mình sẽ cho vào đây là 70% mụn dừa đã qua xử lý và 30% tro trấu. Rồi bây giờ mình trộn đều lên. Giá thể để trồng cải mầm thì mình chỉ cần mùn dừa và tro trấu thôi, không cần dùng đất. Để trồng được 3 chậu cải mầm thì mình cần có 6 cái chậu có kích thước bằng nhau. 3 cái chậu màu đen phía dưới là mình có đục lỗ thoát nước. Cái chậu màu đen đó thì mình sẽ để đựng giá thể và cho hạt vào ươm. Còn 3 cái chậu màu xanh phía trên thì mình sẽ cho nước vào để chèn hạt giống bên dưới. Chậu để trồng rau mầm thì các bạn chọn chậu nào cũng được, nhưng nhớ phải đục lỗ thoát nước tốt. Và để cho cái chậu rau mầm mình được đẹp hơn thì các bạn nên chọn chậu có thành thấp thôi. Hôm nay thì mình dùng chậu thông minh có chiều dài 60, ngang 40, có thành cao là 18 cm, có đục 4 lỗ thoát nước cách đáy khoảng nửa lóng tay. Rau mầm rất là dễ bị úng nước, cho nên chậu trồng rau mầm thì thường người ta hay đục lỗ ở dưới đáy chậu để cho nước được thoát ra hết. Nhưng mà mình đục lỗ dưới đáy chậu đó các bạn thì nước nó chảy ra sàn nhà rất là dơ, nên mình đục lỗ bên hông cách đáy chậu khoảng nửa lóng tay vậy nè. Các bạn nhớ giữ là một tí nước ở trong chậu thôi nha, đừng có để cho cái chậu mình chứa nhiều nước ở trong đó quá thì cái rau mầm mình rất dễ bị úng nha. Và những cái chậu nào mà mình đục lỗ thoát nước bên hông vậy thì cái chậu đó phải có lưới lọc để nó giữ giá thể bên trên. Giá thể để trồng cải mầm thì nó chỉ cần độ ẩm thôi chứ không có cần ướt. Nếu như các bạn để nước đọng bên trong cái giá thể này thì rau cải mầm mình rất là dễ bị úng nha. Rồi đầu tiên mình cho giá thể vào trong chậu và dàn cho cái mặt giá thể được bằng phẳng ra. Một lớp giá thể như vậy thì độ dày nó khoảng 3 đến 4 cm. Với một chậu trồng rau có kích thước như vậy thì mỗi chậu như vậy các bạn ngâm cho mình khoảng gần 1 chén ăn cơm hạt giống nha. Nếu như mình muốn gieo cái chậu rau là thật là dày, thật là nhiều rau á, thì một chậu như vậy củ cải đỏ mình sẽ ngâm là 130 g, còn củ cải trắng thì mình sẽ ngâm 135 g cho một chậu nha. Để cho những cái cây rau cải mầm mình mọc lên được đều tăm tắp á, không có cây cao cây thấp á, thì trước khi cho hạt giống vào mình sẽ lấy tay nè, mình làm cho cái mặt giá thể được bằng phẳng. Rồi khi cái mặt giá thể được bằng phẳng như vậy rồi thì mình tiến hành gieo hạt giống vào luôn nha các bạn. Nếu như các bạn muốn cái chậu rau mình đẹp, có nhiều rau thì các bạn gieo nhiều hạt giống, nhưng nhớ là hạt giống chỉ nằm sát nhau chứ không được nằm chồng lên nhau nha. Khi đổ hạt giống ra để gieo thì các bạn làm nhẹ tay thôi, kẻo bị gãy mầm của hạt giống nha các bạn. Mình gieo hạt giống làm sao cho nó nằm gần sát nhau nhưng mà đừng có chồng lên nhau là được. Trong cái video này là mình gieo hơi dày nè các bạn gieo thưa hơn mình một chút xíu nha. Hạt mà mình gieo nhiều như vậy thì cái chậu mình nó rất là nhiều rau và nhìn cái chậu rau mình nó cũng đẹp nữa. Nhưng nếu nhà bạn ăn ít thì mình gieo cái chậu nhỏ thôi, vì cải mầm này nó lớn rất là nhanh. Mà khi nó lớn nhanh như vậy thì mình ăn không có kịp, vì cải mầm này mình ăn cải non nó mới ngon, mình để già một chút xíu để mình ăn không có ngon nha các bạn. Lúc mình làm video mình gieo cái chậu này hơi dày nè, tới khi thu hoạch đó mình thu hoạch quá nhiều rau luôn. Một cái chậu này mà mình ăn cả tuần ăn không hết. Rồi sau khi gieo hạt giống xong nếu như cái chậu nhà bạn đục lỗ dưới đáy thoát nước tốt thì mình tưới cho giá thể được ướt đẫm luôn. Còn như cái chậu nhà mình đục lỗ bên hông có giữ là ít nước trong đó thì mình chỉ tưới vừa phải thôi, không có tưới nhiều quá. Sau khi tưới nước xong thì mình không có lấy giá thể phủ lên trên hạt giống, mà mình sẽ lấy một cái chậu có đáy phẳng và có kích thước bằng cái chậu phía bên dưới. Và khi mình đặt cái mặt phẳng của chậu phía trên vào trong cái chậu phía dưới thì cái mặt phẳng của chậu phía trên phải tiếp đất. Và cái đáy của chậu phía trên phải được chạm sát vào trong hạt giống luôn nha các bạn. Và cái thao tác lúc mình chèn cái chậu màu xanh lên trên hạt giống đó các bạn thì mình làm nhẹ tay thôi, kẻo bị gãy mầm hạt giống nha. Rồi mình cho nước vào đây, cái lượng nước mình cho vào đây nặng khoảng 7-8 kg là được. Thường thì mình hay cho vào đây khoảng nửa chậu nước hoặc là hơn nửa chậu cũng được nha các bạn. Rồi nếu như các bạn không có chậu để chèn lên trên như mình thì các bạn có thể thay thế bằng một cái miếng gì đó có mặt phẳng và các bạn cắt cho nó vừa kích cỡ của chậu và mình chèn lên trên. Các bạn có thể thay thế chậu bằng bìa cạc tông nè, hoặc là một miếng gạch, hoặc là các bạn có thể dùng một cái miếng la phong như mình. Cái miếng nào mình dùng để chèn lên trên thì nó phải được phẳng và nó không có lưới như vậy. Mình dùng cái miếng lưới như vậy đó các bạn, mình chèn lên trên thì khi cái mầm mình nó nảy mầm nó sẽ chui vào trong cái lưới và nó dính ở trong đó luôn nha.
Sau khi mình chèn cái vật nặng lên trên hạt mầm xong rồi thì mình sẽ để hạt giống ở đây và chèn y như vậy khoảng 2 ngày nha. Mấy cái chậu này là mình đã đục lỗ thoát nước rồi nên mình không có chứa nước được đó các bạn, nên mình để mấy cục gạch lên nè. Sau 2 ngày hạt mầm được chèn dưới cái chậu màu xanh này, bây giờ mình sẽ múc bớt nước ra và nhấc cái chậu màu xanh này ra khỏi hạt mầm và mình không chèn nữa nha các bạn. Và đây là hạt mầm củ cải đỏ sau khi được chèn dưới vật nặng 2 ngày. Và đây là hạt mầm củ cải trắng. Khi mình chèn hạt giống dưới một cái vật nặng có mặt phẳng như vậy thì khi hạt giống nảy mầm, hạt giống sẽ nảy mầm rất là đều tăm tắp, không có hạt thấp hạt cao. Khi cái chậu rau mầm mình mới gieo được khoảng 2 ngày thì trong cái chậu rau mầm nó hay có những cái đốm trắng giống như là bị mốc đó. Mà trong một cái chậu như vậy có chỗ không. Hồi lần đầu tiên mình trồng rau mầm á, mình cứ nghĩ là cái rau mầm mình nó bị mốc, nó bị hư á. Khi cái chậu rau mầm mà nó xuất hiện những cái đốm trắng như mốc này thì các bạn yên tâm nha, vì đây không phải là mốc mà là lông mao, là rễ tơ, là rễ non của cây rau mầm. Khi cây rau mầm nó lớn lên thì cái rễ này nó không còn bị mốc trắng như vậy nữa nha. Rồi bây giờ mình sẽ phun nước để giữ ẩm cho rau mầm. Rau mầm là một loại rau ngắn ngày nên mình chỉ cần phun nước bình thường thôi, không có phun bất cứ loại thuốc dưỡng hay là một loại phân nào nha các bạn. Sau 2 ngày mình chèn hạt giống trong vật nặng thì cái giá thể mình nó vẫn còn độ ẩm. Cho nên cái lần tưới này thì các bạn nhớ phun sương thôi, đừng có tưới nhiều quá nha. Bây giờ cái cây rau mầm mình nó còn nhỏ đó, nó chỉ cần độ ẩm thôi, nó không có cần nước nhiều. Mình mà tưới nhiều nước quá thì cái cây rau mầm mình sẽ bị úng nha. Sau khi mình phun nước cho rau mầm rồi thì mình sẽ lấy cái chậu đựng nước hồi nãy đó các bạn, mình đậy lên trên để tạo không gian tối cho rau mầm phát triển nha. Và mình sẽ tạo không gian tối cho cây rau mầm 2 ngày rồi mình sẽ mở ra và không che đậy gì nữa. Sau 2 ngày mình để cây rau mầm trong bóng tối thì đây là rau mầm của củ cải trắng và đây là rau mầm của củ cải đỏ. Còn đây là 3 chậu rau mầm mình đậy nắp lại rồi mình quên. Gần 3 ngày mình mới mở ra thì cây rau mầm bây giờ đã mọc lá xanh luôn rồi nè. Nhiều bạn thắc mắc hỏi mình vì sao cây rau mầm lại có màu vàng, màu đỏ trong khi các bạn trồng thì nó ra màu xanh. Vì cây rau mầm ở trong không gian tối đó không có quang hợp được ánh sáng đó cho nên chưa có ra cái màu chuẩn. Chỗ mình hiện tại đang là mùa mưa, mình trồng rau cải mầm trong hiên nhà, phía trên có mái che, còn xung quanh thì thường mùa hè sẽ có nắng xiên, còn mùa này thì không có một tí nắng nào hết. Sau khi mình đưa cây ra ánh sáng rồi đó thì mỗi ngày mình tưới nước cho rau mầm một lần. Cây nhỏ thì mình tưới ít, cây lớn thì mình sẽ tưới nhiều hơn nhưng mà đừng có tưới nhiều quá. Đây là chậu rau cải mầm của sáng hôm sau nè các bạn. Cái chậu màu đỏ thì bây giờ đã chuyển sang màu hơi tím tím. Còn cái chậu màu vàng thì bây giờ đã chuyển sang màu xanh. Và đây là những chậu rau mầm sau gieo được khoảng 6 đến 7 ngày. Rau mầm thì mình nên thu hoạch ăn non thôi. Mình để khoảng 9-10 ngày đó các bạn. Cái rau mầm nó già, nó sẽ không có ngon bằng cái rau non nha. Để chế biến món ăn từ rau mầm này thì các bạn có thể dùng để trộn gỏi thịt bò nè, trộn gỏi tôm, dùng rau này để nhúng lẩu, hoặc là ăn mì gói, hoặc là các bạn ăn như một loại rau sống nha. Có thời gian thì mình chia sẻ với các bạn những món ăn được chế biến từ những loại rau cải mầm này nha. Rau cải mầm sau khi thu hoạch xong mà mình chưa có ăn liền thì mình đừng có rửa, mình để y như vậy nè, mình cho vào bao ni lông và cột kín lại, bỏ vào ngăn mát tủ lạnh. Mình để rau cải mầm khô như vậy nè, mình bảo quản thì rau cải mầm sẽ lâu hơn so với rau cải mầm ướt nha. Thu hoạch rau xong rồi, bây giờ mình chia sẻ với các bạn cách xử lý giá thể để mình dùng cái giá thể đó mình trồng cải mầm tiếp nha. Giá thể này mình đã trồng rau mầm một lần rồi, bây giờ mình muốn dùng cái giá thể này để trồng thêm vài lần nữa đó. Thì trước khi trồng vụ mới thì mình sẽ đem cái giá thể này đi ủ cho hoai mục. Rồi ở đây mình có chuẩn bị một cái chậu to có đục lỗ thoát nước, các bạn có thể dùng thùng xốp hay là xô chậu gì đều được nha. Lúc nãy mình có nhổ một ít cỏ đó, mình cho vào đây mình ủ chung luôn nha. Rồi đầu tiên thì mình cho vào đây một lớp giá thể đã trồng rau rồi nè. Mình không cho hết giá thể vào cùng một lúc nha các bạn, mình sẽ cho từng lớp. Cứ một lớp giá thể như vậy thì mình rắc một lớp men vi sinh. Cái men này làm cho cái giá thể mình nhanh hoai mục. Men vi sinh thì có tác dụng phân giải hữu cơ, làm giảm mùi hôi và diệt một số nấm bệnh trong đất. Cái gói men này hôm trước mình mua về để mình ủ phân cá đó, hôm nay còn dư một ít thì mình đem mình ủ giá thể luôn.
Nếu như các bạn không có cái men giống như mình thì các bạn có thể thay thế bằng nấm Trichoderma cũng được nha. Rồi những lớp còn lại các bạn cũng làm tương tự y vậy cho đến khi đầy thùng nha. Thùng ủ thì các bạn nhớ đục lỗ thoát nước, lỡ mình tưới nước có dư á, thì nước nó cũng chảy ra ngoài. Cái thùng phân mà bị động nước thì cái thùng phân nó sẽ rất là hôi nha các bạn. Cái lớp giá thể trên cùng này mình sẽ rắc một lớp men và tưới một ít nước để cho giá thể được ẩm. Khi giá thể được ẩm thì men vi sinh sẽ hoạt động tốt hơn. Rồi mình sẽ lấy nắp đậy lại, không có nắp thì các bạn lấy cái bao đậy lại giống như mình nha. Mình đang ủ cái thùng giá thể này trong nhà cho nên mình chỉ che đậy sơ vậy thôi. Nếu như các bạn ủ cái thùng giá thể này ngoài sân á, có mưa đó thì các bạn nhớ đậy cho kỹ nha, không có cho nước mưa vào nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ để thùng ủ ở đây, mình ủ khoảng 25 đến 30 ngày. Tầm khoảng 7 đến 10 ngày mình sẽ xới trộn lên một lần. Khi nào thấy phân hoai mục hoàn toàn và không còn nóng nữa thì mình sẽ mang ra trồng vụ tiếp theo nha. Giá thể này ngoài trồng rau mầm ra thì các bạn có thể trồng bất cứ loại cây nào cũng được. Để tiện xem những video tiếp theo thì các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh để khi mình ra video mới thì các bạn là người đầu tiên xem video nha. Rồi video của mình tới đây cũng dài rồi, mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là các bạn sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Nếu như các bạn thấy thích video hôm nay thì đừng quên cho mình xin một like, đăng ký kênh cũng như là chia sẻ ủng hộ mình nha các bạn. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì các bạn hãy để hết dưới phần bình luận, mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video mới hay hơn nha.